Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với Cây Gear. Mình là Khoa Tech. Hôm nay mình sẽ build template một bộ PC đồ họa với Core i9 11900 và card đồ họa RTX 3050 đến từ Aorus. Và chiếc card này nó có tới 3 fan luôn nha các bạn. Nhìn nó cũng khá là hầm hố. Và với cấu hình này chúng ta sẽ build nó với con main Z590 OCAD đến từ Gigabyte. Đây là một con main có khả năng hơn tốt cái chipset dòng Core i có K và non K. Thì với giá hiện tại của em nó cũng khá là tốt. Và tiếp theo chúng ta sẽ có set RAM đến từ Corsair Versus, có LED RGB với dung lượng là 8GB mỗi thanh, boot 3200. Vậy là tổng chúng ta sẽ có 16GB RAM. Ok, và tiếp theo để tối ưu cho hiệu năng vận hành thì không thể nào mà thiếu đến SSD. Ở đây chúng ta sẽ có SSD của Samsung với mã là 970 Evo Plus với chuẩn là M2 NVMe cho tốc độ đọc ghi lên đến 3500 MB. Và với dung lượng 1TB thì các bạn có thể dễ dàng thoải mái cài hệ điều hành và các ứng dụng để mình làm việc, và vẫn còn rất là nhiều không gian để mình có thể chứa thêm các file, dữ liệu, hình ảnh để phục vụ cho công việc của mình. Ok, và tiếp theo đó chính là bộ nguồn 750 Blood Roll đến từ Cooler Master. Thì với bộ nguồn này các bạn có thể dễ dàng sử dụng với combo Core i9 và card đồ họa RTX 3050, hoặc có thể các bạn nâng cấp lên RTX 3060, 3070. Ok, và với combo này thì mình sẽ lắp vào cây Cooler Master Box MB520 TG, và trên cây thì đã được lắp sẵn cho các bạn một fan. Ok, và chúng ta sẽ cùng tiến hành lắp bộ PC này luôn nhé.